Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chơi điệu blue. Và điệu blue này nó là một cái biến thể của điệu disco. Khi chúng ta chơi các bài nó nhẹ nhàng hơn một chút. Và chúng ta sẽ đánh như thế này. Tổng thể của điệu sẽ như này. Bùng chạy đập chạy nghỉ chạy đập chạy. Sẽ đọc chậm lại. Đang có các nhịp bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách. Nếu cái nhịp nghỉ mình đọc lên nhưng sẽ không đánh vào đàn gì hết. Bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ tập cách đánh bên tay phải. Tay phải chúng ta sẽ đánh như sau. Bùm, dây bát. Chắc chúng ta sẽ móc 3 dây cùng lúc. Và khi đập, chúng ta sẽ đập chủ yếu là ngón tay cái đập vào vị trí của 3 dây bát. Các ngón trỏ giữa và áp út này có thể đập cùng lúc nhẹ vào cái dây chắc thôi. Đập. Bùm, chắc. Đập, chắc. Nghỉ, chắc. Đập, chắc. Giờ sẽ đọc nối liền vào để thành cái điệu blue. Bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách bùng chách đập chách nghỉ chách đập chách. Điệu này cũng là một cái điệu khá là dễ chơi. Các bạn chỉ cần đọc theo mình những cái tiết tấu như vừa rồi, khi đọc quen rồi chúng ta ghép tay vào là sẽ chơi được ngay. Và cái điệu này chúng ta có thể ứng dụng vào bài, một cái ví dụ như là bài Cung đàn buồm. Sẽ chơi như sau. Xa rời em với tôi, tình ta như bầu trời giăng kín mây, còn đâu bao niềm vui nơi chốn đây, vẫn mong chờ một ngày điều phiền như mây bay, bao điều oan sẽ tan biến. Dụ thế ra chơi cứ đều đặn như vậy. Và nếu mà gặp cái trường hợp mà những bài hát mà có cái biến tấu thì chúng ta sẽ quay lại điệu disco và chơi rất đơn giản. Bốn nhịp bùm chách đập chách bùm chách đập chách đều đặn như này. Ở clip trước mình cũng đã hướng dẫn qua về điệu disco rồi. Ví dụ một bài có đảo phách với blue, ví dụ là bài Yêu Lại Từ Đầu. Chơi như thế này. Em ơi, hình như chúng mình đã hết yêu nhau mất rồi. Tại vì sao em hãy nói đi, hay vì anh vô tâm hững hờ nên vô tình. Rất khó để đến với nhau. Đừng buồn rơi hình yêu chúng mình. Mình đã hứa với nhau những gì, mình hãy giữ trọn vẹn lời hứa, hãy cho ta yêu nhau thêm một lần nữa. Ok, đấy. Thế là chúng ta sẽ ghép điệu disco và điệu blue cùng vào một bài cũng được. Nếu mà chúng ta muốn biến tấu một chút về điệu blue này thì chúng ta có thể đánh như sau. Thì tiếng check này. Bùm check, đập check, đạp tiếng check vừa rồi đó. Thì ta sẽ kèm theo bass vào, đánh bass và check cùng nhau.
bùm check đập check đấy, tiếng check này ta sẽ kẹp cùng dây bass, kẹp cùng dây bass, bùm check đập check check đập check, nên chỉ có một cái vị trí này ta kẹp bass vào thôi, rất là dễ. Bùm check đập check check đập check, bùm check đập check check đập check check đập check check đập check bùm check đập check check đập check bùm check đập check. Và những cái bài hát nhịp 4/4 chúng ta đều chơi điệu blues, và chúc các bạn luyện tập thành công.